Trong cơn mưa phùn nhẹ của buổi sáng sớm, Abu và vợ cả đưa theo con gái lớn đến bệnh viện từ rất sớm để kịp giờ khám. Sau một loạt điều trị cần thiết, tình trạng sức khỏe của con gái lớn cuối cùng cũng ổn định. Điều này khiến cả gia đình nhẹ nhõm hẳn ra. Bác sĩ đã kê khá nhiều thuốc. Điều đó đồng nghĩa rằng Abu không cần phải thường xuyên đưa con gái lớn vào thành phố chữa bệnh nữa. Ngoài ra họ còn nhận được một tin vui bất ngờ. Một khán giả tốt bụng đã quyên góp cho gia đình họ một khoản tiền. Số tiền này sẽ dùng để mua quần áo, đặc biệt là cho vợ cả, mua thêm vài bộ đồ mới xinh xắn. Bấy lâu nay vợ cả luôn tất bật việc nhà, đã đến lúc cô ấy nhận được sự bù đắp xứng đáng. Khoản tiền này sẽ giúp cải thiện phần nào cuộc sống gia đình, nhất là để vợ cả có thêm quần áo mới, để cô có thể có cho riêng mình những khoảnh khắc đẹp hiếm hoi. Nghe tin này vợ cả vô cùng xúc động. Cô chắp hai tay lại, lặng lẽ cầu nguyện và gửi lời cảm ơn sâu sắc đến người đã giúp đỡ. Sau đó, Abu đưa vợ cả và con gái lớn đến một cửa hàng vải trong khu vực. Họ cẩn thận chọn một tấm vải nhiều màu sắc, vừa mềm mại lại dễ mặc. Tấm vải này sẽ được may thành quần áo mới cho vợ cả, mang đến chút sắc màu tươi sáng cho cuộc sống của cô. Tuy nhiên trong lần mua sắm này, vợ bé dường như bị bỏ quên. Cảm xúc và mong muốn của cô ta không được ai để ý. Điều đó khiến người ta không khỏi lo lắng về phản ứng của vợ bé khi cả nhà quay trở về. Nếu bạn yêu thích phần thuyết minh này, đừng quên nhấn yêu thích để ủng hộ chuyến đi hoang dã nhé. Sau một ngày mệt mỏi, gia đình Abu quay về nhà, nhưng cảnh tượng trước mắt lại vô cùng bừa bộn. Lá khô chất đống trước cửa không ai dọn. Rõ ràng là do vợ bé ở nhà, không hề đụng tay thu dọn. Sự tức giận của Abu dâng lên, thậm chí anh từng nghĩ đến việc đuổi vợ bé đi. Dù vợ bé khóc lóc không ngừng, cuối cùng vẫn là vợ cả đứng ra hòa giải. Xin chào mọi người, chào mừng quay lại với chuyến đi hoang dã. Nếu có suy nghĩ gì, các bạn có thể để lại bình luận. Bây giờ hãy tiếp tục theo dõi câu chuyện. Với sự giúp đỡ của vợ cả, Abu đưa con gái lớn về nhà. Nhờ sự hỗ trợ của khán giả tốt bụng, Abu đã mua được một bồn chứa nước. Nhờ đó, việc giặt giũ trong nhà trở nên dễ dàng hơn. Tuy nhiên khi vợ cả bế con gái lớn định bước vào phòng, vợ bé lại đứng chắn trước cửa và buông lời khó nghe. Những việc vợ bé làm tối qua khiến Abu vô cùng tức giận. Sự xuất hiện của vợ cả càng làm cô ta khó chịu. Vợ bé nhìn thấy bồn nước mới, liền chất vấn tiền từ đâu mà có. Abu không trả lời, chỉ thẳng vào đống lá trước cửa, nhắc nhở việc nhà không ai dọn. Đó là do vợ bé cố tình bỏ mặc. Vợ bé thừa nhận điều đó. Cô ta muốn ngôi nhà rối tung lên. Vì không chấp nhận cuộc sống tốt hơn, cô ta lầm tưởng nhiếp ảnh ra tài trợ, thậm chí còn định gây chuyện với anh ta, nhưng bị Abu ngăn lại kịp thời. Vợ bé còn định phá xe, nhưng Abu kiên quyết ngăn cản. Trong lúc vợ bé quay về phòng, Abu và vợ cả nhanh chóng chuyển bồn nước vào nhà. Lúc này, vợ cả nói rằng khi không ở nhà, cô cảm thấy nhẹ nhõm hơn rất nhiều, đủ để hiểu cô đã chịu đựng thế nào. Nhưng sự yên ổn không kéo dài, vợ bé lại xuất hiện từ phía sau làm vợ cả giật mình, buộc Abu phải dừng việc đang làm để xử lý vấn đề của vợ bé. Chiếc bồn nước này Abu mua cho vợ cả nhằm giúp việc giặt đồ và rửa rau thuận tiện hơn, không cần kéo ống nước nữa. Sau khi lắp đặt xong, Abu mới quay sang đối mặt với vợ bé. Anh yêu cầu cô ta dọn dẹp nhà cửa, nhưng vợ bé từ chối. Abu không nói thêm, trực tiếp đẩy cô ta ra ngoài. Vợ bé ngồi bệt xuống khóc, rồi lại trút giận lên vợ cả. Vợ cả chỉ lặng lẽ cầm chổi, bắt đầu quét dọn. Trong phòng vợ bé vẫn cằn nhằn. Cô ta thừa nhận rằng không muốn ngôi nhà khá hơn, vì điều đó khiến cô ta bất an. Dọn xong vợ cả rửa trái cây, mang cho Abu ăn. Sau điều trị con gái lớn khỏe hơn rõ rệt.
Cô bé liên tục mỉm cười trước ống kính. Trong lúc quay phim, nhiếp ảnh gia cũng bị vợ bé đuổi đi. Cô ta nói, mọi chuyện đều do anh gây ra. Chiếc bồn nước Abu mua có dung tích 1.000 lít, đảm bảo đủ nước sinh hoạt cho gia đình. Hôm nay, nhiếp ảnh gia tốt bụng mang đến cho Abu một con cá biển tươi, vừa được đánh bắt. Món quà bất ngờ đáng lẽ mang lại niềm vui, nhưng lại khiến vợ bé nổi sóng trong lòng. Cô ta tràn đầy ghen tức, không muốn Abu và vợ cả yên ổn thưởng thức bữa tối này. Trong khi cả nhà đang ăn tối, vợ bé lại đầy bất mãn và tức tối. Ánh mắt cô ta lộ rõ ý định phá hoại. Cô ta còn lớn tiếng với vợ cả, ngay trước mặt Abu, thậm chí định giành lấy thức ăn trên bàn ăn của cả nhà. Nhưng lúc này Abu đã hoàn toàn hồi phục. Anh đã có đủ sức mạnh và quyết tâm để bảo vệ gia đình, để bảo vệ những người anh yêu thương và cả bữa ăn của gia đình. Xin chào mọi người, chào mừng quay lại với phần thuyết minh của chuyến đi hoang dã. Chúng ta hãy tiếp tục theo chân ống kính. Nhiếp ảnh gia tốt bụng mang đến cho Abu một con cá, nhưng lại bị vợ bé bắt gặp khi vừa ra ngoài. Cô ta lập tức tỏ thái độ hung hăng với nhiếp ảnh gia, nhưng Abu luôn đứng ra che chở, ngăn cản mọi hành động quá khích của vợ bé. Đôi dép của vợ bé cũng bị dùng làm công cụ gây rối. Điều này khiến dép của vợ cả thường xuyên biến mất. Abu chất vấn vì sao vợ bé không chịu làm việc nhà, nhưng vợ bé cố tình lười biếng, đẩy toàn bộ việc nhà cho vợ cả. Vợ cả tất bật trong bếp, còn vợ bé chỉ quanh quẩn ngoài cửa mà không được vào. Vợ bé chuyển sự tức giận sang nhiếp ảnh gia, lợi dụng lúc Abu không chú ý để đẩy anh ấy. Nhưng nhiếp ảnh gia không lùi bước, vẫn thường xuyên đến giúp đỡ gia đình Abu. Vợ bé lại làm bẩn nền nhà vừa được dọn. Điều này khiến Abu vô cùng tức giận. Anh ném đôi dép của vợ bé ra ngoài. Vợ bé cũng lập tức phản ứng dữ dội. Những hành động của Abu khiến vợ bé càng thêm uất ức, vì cô ta cảm thấy mình trở nên nhỏ bé trước Abu. Khi nước đã sôi, vợ cả bắt đầu nướng cá. Abu đã mong đợi từ lâu nên đặt bộ trà bên cạnh, để vừa nướng cá vừa thưởng thức trà. Khung cảnh ấy khiến vợ bé vô cùng khó chịu. Khi nhìn thấy, cô ta lại muốn phá rối. Lần nữa, trước mặt Abu cô ta còn đẩy vợ cả, khiến Abu không thể tiếp tục nhẫn nhịn. Anh quyết định phải răn đe vợ bé một cách nghiêm khắc. Vợ bé ngã xuống khóc lóc, nhưng hoàn toàn không hối lỗi. Abu ra lệnh cho vợ bé quay về phòng, không được tiếp tục gây chuyện bên ngoài. Vợ cả cuối cùng cũng có thể yên tâm chờ cá chín. Trong phòng, vợ bé vẫn ném đồ về phía nhiếp ảnh gia, còn Abu cầm ô, cảnh cáo cô ta không được làm càn. Cuối cùng, Abu và vợ cả cùng thưởng thức cá nướng, còn vợ bé chỉ có thể đứng nhìn đầy ghen tị, nuốt nước bọt trong cay đắng. Câu chuyện này kết thúc với phần thắng thuộc về Abu và vợ cả. Trước đó vợ cả từng yêu cầu Abu nhanh chóng dập tắt mâu thuẫn gia đình, nhưng ngày qua ngày trôi qua, vợ bé vẫn liên tục gây khó dễ cho vợ cả. Trước yêu cầu của vợ cả, buộc Abu phải chọn giữa cô và vợ bé, Abu vẫn không đưa ra câu trả lời rõ ràng, chỉ tiếp tục răn đe vợ bé. Vậy theo bạn, Abu thực sự đang nghĩ gì? Có phải trong lòng anh muốn giữ cả hai hay không? Xin chào mọi người, chào mừng quay lại với chuyến đi hoang dã. Chúng ta tiếp tục theo dõi diễn biến. Khi Abu dọn dẹp khu vườn bị đàn dê phá tung trước đó, vợ cả luôn ở bên hỗ trợ, còn vợ bé chỉ đứng nhìn với vẻ khó chịu. Dù Abu có mặt, vợ bé vẫn tìm cách gây chuyện, nhưng Abu luôn bảo vệ vợ cả. Con gái lớn chạy khắp vườn, khiến Abu và vợ cả luôn phải để ý, tránh để cô bé bị thương vào mắt.
Họ quyết định nhổ bỏ hết rau để ngăn đàn dê quay lại. Mùa đông sắp đến, Abu không trồng thêm gì trong vườn mà chuyển cây cà ra bên ngoài. Khi vợ cả đang phủi bùn trên dép, vợ bé bất ngờ đẩy từ phía sau. Abu nghe tiếng kêu liền chạy tới và đuổi vợ bé đi. Dù từng hứa sẽ giải quyết trong 5 ngày, nhưng đã hơn 10 ngày, mọi thứ vẫn không thay đổi. Vợ bé vẫn không chịu dừng lại. Vợ cả lại yêu cầu Abu lựa chọn, nhưng anh vẫn tránh né câu trả lời, chỉ tiếp tục trách mắng vợ bé. Vợ cả hiểu rõ sự do dự ấy. Vì vợ bé là vợ của Abu, nên anh không thể dứt khoát đuổi đi. Vợ bé ngày càng táo tợn, thậm chí dám đối đầu trực diện với Abu. Kết cục vẫn là bị Abu trấn áp. Vợ cả không thể ép Abu lựa chọn, họ chỉ còn cách chịu đựng. May mắn là Abu luôn đứng ra bảo vệ vợ cả mỗi ngày. Khi Abu đặt lồng chim vào bếp, vợ bé lại tìm cách đuổi vợ cả và con gái lớn. Hôm nay cô ta đặc biệt liều lĩnh, thậm chí còn động đến con gái lớn. Abu không thể nhẫn nhịn thêm, anh nghiêm khắc răn đe vợ bé. Dù vậy cuối cùng anh vẫn mềm lòng. Vợ bé buông lời đe dọa sẽ đuổi vợ cả và con gái lớn. Nhưng trong lòng Abu, con gái lớn quan trọng hơn tất cả. Anh sẽ không để vợ bé làm hại cô bé. Abu và vợ cả trải thảm cho tấm bạt nhún để con gái lớn có chỗ vui chơi. Điều này lại khiến vợ bé khó chịu. Cô ta lại tìm cách gây chuyện với vợ cả, vì nghĩ rằng chỉ cần tách vợ cả khỏi Abu là có thể đuổi cô đi. Vì mục đích đó, vợ bé dùng đủ mọi cách kỳ quặc để làm khó vợ cả. Abu bế con gái lớn lên bạt nhún. Cô bé tặng anh một viên sô-cô-la. Điều đó cho thấy Abu yêu thương con gái thế nào, và vợ cả chắc chắn sẽ không bị đuổi đi. Vợ cả ngồi ngoài sân trầm tư. Cuộc sống này khiến cô mệt mỏi, nhưng cô chỉ có thể chịu đựng. Vì tương lai của con gái lớn, cô vẫn buộc phải tiếp tục ở lại nơi này để sống cùng với sự nguy hiểm bên cạnh. Đó chính là vợ bé luôn tính mưu để hãm hại cô.